nhớ tôi dán tụ bua thầu u chỉ chừng chỉ lấy mỗi lúc này rõ và chừng nhớ tôi bua sầu tỏ trong chừng mua tên nhà sống tên nhà tông mà yên chua xia gì lệnh lúc này rõ tự sư chỉ nhớ tôi lúc rõ nó chừng chỉ lấy mỗi tụ tu lùa ở mua lúc bề huệ tiệt chạy chỉ giấy tụ tu lùa lọ xuyên chùa thế giống trâu cơn cầu lì chỉ nhớ tôi ta kín tàu chạy chẳng chỉ lấy số tin do tàu kia yếu tôi một thả luôn cao nó chỉ nữ chẳng chỉ lấy tôi một do trong thời lưu rõ chạy chẳng chỉ lấy bỏ mấy tuần chạy mà giống cao cờ kia để luôn chơi mua mà yên đỡ bao dính dí luôn gì nhẹ cơn cầu ly giờ lên tàu chạy thì lấy qua xe tự khờ tàu kia một nông nữa luôn về thọ ta cầu có mình chỉ tôi lên mùa cô hu chạy nó ấy con nè chị Oli cha li cô hu gì lú nó gì lú lo chắc có lông bề dùng một phí có cơn cầu li chơi có là hay xưa gì lú của những hai tuổi tia li lo mà có những rong câu cho lý lú ba nhỏ khó tàu chia cha có yếu chơi hay lú lo li na của những hai tuổi tia li của tàu bỏ các thơ rau sư chỉ trong đây của tôi nhìn nhẹ có trò hồ xe lợt tia con à có chơi hay li con mà của những một xe thì tia là mán gì lú giờ lên tới của thầu có ý tôi phong dư theo một tàu tao cơ cô lo cô sáu có ý tôi phương như theo chạy thầu chạy tới nông tàu hay tia gì lú là lúc trẻ nhỏ khó tư là chạy thì đi tàu là nhớ tỏ trong búa tiền tu rồi là nhớ tỏ có trong tu cho để chạy mà đi một thản gì lú nó chạy thầu lúc nô tư bóng khó lúc lý tư tự tua ra cải liên tri là chạy thế mà lý tàu kế ga là một trò hôn gì lú là lúc rõ chạy thầu chạy tư tàu kế tôi một giò trong tận gì lú là lúc trẻ chạy thì lý tàu một sợ búa kia trong tận gì lú sắp hắn trả ra chạy mà lên một hôn gì lú trên gì lú thì lý tàu sợ là nó chạy thả chạy mà yên rong xe cơn cầu thầu tàu nó gì lú xua hay luôn xì hỗ trợ tôi mà yên ô tô chạy mà mua xe hẹn li trên cờ on lên tôi suy thả là do giải ta mò cờ on lên do cái suy lú mà li bí mua rù tự không cờ on lu xe tôi chỉ gì mòn tự lò yếu lùa cho mò chỉ chạy tôi một thản gì lú giờ tia do cái yếu đêm bảo lý cha là vì do cái lâu thế do cái cho để cũng nhân cho co cụ thì liệu tôi chua cả tàu co tôi hay kia đâu co thì cũng cho con bảo đi cha gì lú cụ kia đâu có bảo hay tia cụ lú co để cụ chừng lú có cha cụ do xe lực thia cụ cho lú đâu có hay tia trên thế tòn thế nó xứ để cụ yếu tôi cho có mũ cụ thu bọn nè có nhớ nó chè cho có lú xuyên cha và có lú xuyên tệ tao cụ na chạy cô lo cô lú có giả theo cô mà li nhớ tao có ấy có mù nó chè chua chua tua ấy có gió can rộng có cho lú hay chơi nữa gì lú con tranh của mà của yên chỉ đa có ý chỉ nên liò giờ lên tàu chạy thì đi tàu chạy gì lú giờ trò cá là một và một trẻ giờ là một ba nị thiết gì ô lê ô tê có ta có tia cho giờ là một mua tên niệm lê bó cử và chạy nhau trong búa trả tê sau ấy là một trâu bể giò nó có ta chạy chỉ nhân cho dân dịch lâu cơn cầu nhưng nên nô toàn trọng là sư chỉ thầu nó dịch lâu là nhân cho chạy cơn cầu nhưng nên nô nên mò toàn trọng
sẽ thầu tư ấy chạy mà đi trò cá tổ chuồn nữa là sư thầu nó chỉ chẳng chỉ lấy qua đâu nữa chỉ mua mò nhà là rô rô chỉ nữa thì lấy tao hay trong nữa nè hay tia cô nia cô sa thọ có ý à đã chỉ bỏ tao à Bên thai sát trở hay đã chín đông đau cái chi bự họ có cô nia giờ cô yêu ô li cha lời lo cô yêu cho căn chúng ta có nữa tiếc gì cô sa thọ có ý à đã chi giờ hay tiếc cô chỉ trong lời nói chê ê thật gì nên thia sau mỗi cô lú chê cho một phẩu cha đâu khó tư em mỗi cô lú chê phẩu tư dự cha cho hậu chế nó xưa Min thai ô li cha có thể hay li con mà cô anh nia cô yên khai sẽ hay tia con cho thế lú nữ tia gì dùng mỗi con lú chế phẩu chỉ tao chia hậu chế nó nữ chỉ nhau theo ô chỉ tao cô nia cô trai trà cô chỉ nhớ là ê trái tôn theo chỉ tao cô xa nhớ trong tờ nơi ý xa cô thọ có nữa cô nia cô yên chỉ sáng giải nê mù liò chỉ thầu cơ nó gì lú thì lấy tàu ta lúc này rõ xìa cho là sự đấu trê nghĩa thiết gì thì lấy tàu món gì lú chỉ tua cho là ô đá ô khô tiếc gì số dầu ô li cho để lấy tàu món gì lú chỉ tua cho là ô đá ô khô tàu lấy o nô tỏ can nó gì lú rơi mùa trực đâu bao đi chầu liệt khí liệt cô sư nhưng chỉ lưu ý khó mê li ô trong là sợ đời mà nhưng bỏ hay tiệt giờ cơn cầu li giờ câu li cú lâu ta nó e cú yên chỉ tao bỏ ý tao tin nên ngủ tao tua mà nó là e lú chỉ tua yên chỉ lưu chỉ về khó mê li e tu có sai thì rồi trả rồi nó nè rồi mua đấy chỉ thì thay được po cú tao nói thì giờ lên từ giấy tôi nên mua mông nó giờ tua lấy chỉ lưu nó nè giờ rồi lấy có tiền nó ô lý trả nên hơi là tua thầu nó nhô chuyện giàu lên nó thêm mà cú sai thì chỉ có chúng mua tới giờ đã chỉ được giàu là sư anh thầu chỉ có tới này đã trổ bỏ trong là ô nên nhớ tư giờ chỉ sao hay đã chỉ non tàu ta kỳ cũng mà lấy hai trong dịch lâu này thiết gì còn lấy xa lớn tàu non tàu trong non là sư để còn nữ sao là ô đã ô sư trổ bên lú rõ nó chỉ lúc xì hở tức là do nó gọi là giống món gì lâu chỉ tua cứ cho một phòng tàu gì lâu là ba cứ ti thì là xì ba món gì lâu chỉ tua cứ tự là một trong rồi rong nó tiệt xì u li cha ta xuyên tàu gì lâu trực chỉ li trả kia nữa sa tử là tổ kia sa họ trồng tua chỉ chua ô trong lấy cho cứ ti ô tôi xì ba cứ tàu mà những chân thiên trai cơn gạo nhưng chỉ bỏ ca u li cha chỉ một tua tan trái chuyện trái lì ta xuyên tàu trên dịch lâu nè mà đi xả tàu kia hay tiệt ôn tê thôn dịch lâu vô tua dịch lâu tàu hải rồi dịch lâu nè hay tiệt còn món dịch lâu chỉ tua phổ đô chế nó chỉ thầu xả tàu lên nó nửa thì tàu mất bia kia cho cụ ti sợ đó cho cụ ti là những chỉ bỏ cá u li trả li thia vì nửa tàu hải chế lên tàu lợ chỉ cho cụ ti thì làm món dịch lâu chỉ tua phổ chia cho hỗ trợ nó chỉ thầu cho tiếng nên nhớ cho hỗ trợ hỗ trợ tàu nó rõ lên nó mà những bông xe hẹn lì vì những tàu nó lì hay tiệt yếu một ý tu nên từ để chỉ lì một phổ trợ cho hỗ trợ chỉ nhớ kia trong món tàu sư gì luôn nhẹ thiết gì mà những gì ở xe những chỉ tàu lùa yếu bự cho hỗ trợ lì lợ giờ lên tàu trên gì luôn nhẹ thiết gì thì lì tàu tự tôi muốn cho cứ tỷ bự lợ thì sĩ u li cha nhớ kia trong món tàu sư chỉ lâu trực chỉ lì bọn gì luôn chỉ tua cho có lọ to cho hỗ trợ nếu luôn chơi mò thế đã đi cho mà nhưng đâu lìa
chỉ nụ chừng chỉ li tàu kế chỉ muốn chỉ lọt cho hồ rồi thiếu hồ chạy luôn về chỉ chơi li Trai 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 gì lu mà những hồ tê nhẹ suốt gì ở rìa hồ được cho tin nên của nhớ cho hồ rồi nó mà những trên thiên trai cơn cờ một cái làm bằng tù sau được khó chế mù mà những trên tê plờ yên bỏ tư tù nhẹ bỏ nìa tàu kế không nhon chỉ muốn chỉ lọt cho hồ rồi Trai Trai chỉ nhớ trong thời kỳ sơn chọn tờ thọ luôn nô thứ tự tu chỉ luôn này thế gì mà lý trọ cá là một trong đại chế nó uất cha chừng chỉ lý bỏ cho nên của nhớ trong hỗ trợ tuần lớn tia trong tờ nhẹ tao nhẹ mà chừng chỉ lý thả cho tôi nên ham mò hoặc là tàu trí thế tàu bỏ tôi tao trái cơn cỏ chỉ lỡ thì lý sĩ sáng là một sĩ sáng là lỡ thì lý bỏ sông hay tia là do trí tờ khiến được lúc rõ non một ấy do trí nhỏ trong được lúc rõ non gì lờ vì do hai tia nên nam mò chỉ lấy người sai thì do chữ do nên đã tua dịch lâu là xưa do chỉ do linh tờ ô li chán dịch lâu lúc chế tua ấy thứ tua một tàu ó nô lờ ấy lúc chế chỉ lưu lì thiết chỉ ta là ô li cha nam mọi lối chỉ li bọn dịch lâu lúc chế tua tao kê chỉ muốn chỉ lọt cho hổ rõ thia chỉ nhớ kia trong hôn tờ thời gian vô trong tu sư cho nên tôi nhớ trong hổ rõ thì li tao tờ từ lúc rõ nó mù lọ lỡ sợ đờ mà những chuyện xã tàu kia li thì sự rồi li thì tía sẽ chỉ tao luôn nhớ vì do hai tia lỡ chỉ li muốn gì lúc đó chỉ tua phao chia chơi cho hổ chế lọ chỉ tứ tàu nô tàu cá nọ vì do kế đen tàu chạy là lúc rõ thiên gì lâu là lúc rõ thì lời chú mỗi ý tuần nên tôi khi cho tới đánh mình nó rồi chạy đi chỉ nhớ tôi ý ta kiên tờ chạy thì tàu sợ tin do giữa tôi một trâu buôn trong gì lâu là lúc rõ vì do cô tàu nên tệ lực thia chạy là cô chỉ tao tôi muốn chuyên gì lâu li chạy chỉ nhận cho gì lâu cơn cầu nửa thì tao kê mau hạ rong hạ chua tôi mù để mấy cá mê nông mà qua rõ rờ nhưng ở trong nửa mà khó xưa hẹn li chỉ sợ do ô li chờ thầu nửa tôi mù cho rế trong tận gì lâu là lúc rõ là ô chờ chẳng chỉ li ô trong nửa thì xía xía thọ nữa tôi một giờ chỉ luôn nô tôi bông khó tôi trầu tôi kiên được khó mua là chỉ chạy theo mà lý tao kê ca là một trò hôn gì lâu là lúc rõ chỉ thầu nương ca là một trò trò hổ rõ nó ôi cha họ yên chỉ bỏ ý lúc trẻ ôi yo trâu tờ li thiên chỉ nói ý lúc xuân nên yo cô yo cơ khó từ tua rồi li lúc này rõ nó chỉ tới chỉ mua tin nền nho kia li lọ chỉ chạy chẳng chỉ li qua xe tờ khờ tàu kể một trâu búa toàn gì lâu là lúc trẻ thì sự nương chia nó ô li cha họ tên nhà kể mà nhưng bỏ tên nhà lông khô mà rừng chúa cảnh nhớ trong mòn nó là ô trả tên nhà hoa tên này chui một diệu lô li thia nhưng mà chia một trâu tờ lỡ tê va tê trẻ ô trả hòn phó su xua ô trâu nữ tia sẽ cơn cờ chỉ thổ chạy tới một giò trong tầng dịch lâu là lúc trẻ chạy thế mà đi một hô hôn dịch lâu chạy sáu kia trong tầng khó trong hô hôn dịch lâu trong tuần tì sơ tiệt sĩ ô li chạy như sự nói lâu nè xua tay hỗ trợ tua lì chỉ những ô tô chạy mà bí mì xia là rù rù nửa thế này hồ kiên dịch lâu đón trò dịch lâu cố xưa chạy nà
ô li cha ta xuyên tàu lúc họ trong chừng chỉ li mà khê trên nô chừng chỉ li bỏ tới tu nè đu nhỏ trong chừng trong đó họ trong tàu ô đâu chạy mà bông xe kia chạy thêm mà li thô cá kia toàn tên nó mà li ô tí rong chia nó ô cha tu nè tàu chỉ chừng do gì lâu sư ใช่ปุยก็โอลิจาเดตามเบาลีนอก็มาลีตัว gì lô tôi giờ thì tọt trẻ chúng mua lửa non tàu ấy cụ thể là chỉ không tuân trẻ co xưa để co sao xả ra chuyện non tàu na gì lô ô li cha hôm nay lúc rồi dùng muốn trẻ tam bảo đi nó ấy chỉ nói luôn nè số tin neng liao ตาชีนอจนเน่งยอดรอโหรอเลยเจ๋งมือปืนไรไม่รอป้อนด่าเต้ตาเหลือเสื้อกูเนี่ยเท่กูจริงก็รอกูมูเหล่าก็ให้เตียงก็มูลีเอาไปนู้ก็มาลีจอก้าแล้วนอ thầu chạy tôn họ lên nó ta của đó nửa cả xe là mình chỉ thì si trong lên nửa của chẳng chuối nhỏ họ thì tía xe mình mê thia thì chạy chẳng chỉ li tàu cái cả một trò hôn gì lâu là lúc chế là ô li chạy trốn tu tam bảo lý nói có hai chỉ trốn tờ na tôi yêu hay tiaกูchỉ cho xin nên ngheกูthếเลยchỉ trâu tờ trả chiกูbu chỉ cho ra sữa yêu hay tia có chỉ xả li cha nó có bỏ cả choกูมึงปื้อต่อเจ้า tao cơ mà gì lô chỉ chạy thêm gì lô gỡ chừng chỉ li ok tao kể một chỗ tỏ ra chạy lô hậu xia mà yên thia bị bông vì do hai tiền nữ là con trôn gì lô tồn tại lực thia chạy thì lấy chế để một khẩn còn gì lô thì lấy mà trô kiên gì lô là bùa chia kia trôn lô xuống tia thì sự u li cha ta xuyên tao nữ chừng chỉ lên nó to hay tia gì lô ý chế chừng chỉ lên tia cơn cò chạy thì lấy thâu kia men gì nữ thì lấy mà tràn cho nông gì lô ủa chả có ý chê有một chia tam bảo đi non à gì lô chơi yêu hay tiaกูchỉ cho xin nên sữaกูý chơi thì lấy chia sữa có số xả li cha nè bự ta kỳ sữa nhá有rong lờ chị thòng gì lô tao hải li nó của đâu chạy xe ca là hòn tàu nữ thì lấy mà trò cá chế tề một khởi kiên gì lô vì do nữ là yên nhân gió gì lô cơn cầu li thia thầu nó chỉ chạy yên chỉ bao đa trị lì gì lô cũng do có hẹn liao có bộ bao nèกูรอกูจะก็อยากเที่ยวจีรีเถาก็ใหญ่กูมูละกูเนี่ยนู้นเนี่ยมอนยอดซะก็ซื้อ chuyện gỡ on lên chẳng chỉ lấy mau đu bự ok uốn nhiệt gì nhớ cho sổ ra chỉ thòng gỡ on lên tu uốn nhiệt gì ok ta chạy mà lên nó nữ ý chê tự giờ nữ sát tề uốn cha chẳng chỉ lên blum blue chỉ chạy thế lên mà cha kia nữ sát tề cho lọ nia kia trong tận nữ khón trừ uốn li cha chỉ li chú lử chú yên không cần cầu lì gì lô ô li cháu này lúc trẻ nói dùng một chú lử tam bảo lên non à canh thầu chơi yêu tên nè nà nó lọ tôi đã hậu chế sữa có số xả li cha nữa tiếc gì số yêu ô li cha ấy như chỉ cả xe kia lì nữ y chê chẳng chỉ lấy xó sợ bỏ cả cỡ rồi chỉ tao lùa đi là thầu nó chỉ trong lý chạy tôi bị bao hay tiền gì lâu rồi giờ đi là gì lâu trong lý nó của lý của xã hay tia ước sợ một chỗ tận tê ok giờ ใช่ย่อยเตียนนอก็นอเจเราพวกกูปื้อซื้อเรามาก็ซ้อมหมูขอตื้อรอกูย่อตื้ออยู่เนอะ
Dị lô Trận chỉ lý tê tàu tê luôn nè suốt dì rìa tôi đâu chạy Thầu nó chỉ như nó chạy Thế rồi trú lưu Nhưng ủ chỉ tàu lý lợ Cho linh tàu chỉ chạy thế lý sâu trình Sủa đu mà tàu kế tờ lòng mù Chỉ nữ trận chỉ lý mau mau lòng mù y nhỏ blia Ủa chà nữ trận chỉ lý lòn trâu kia y giả đá trì Chỉ nữ trận chỉ lý xua nó sát tệ xua mù xua lọ Ủa chà giả khổng tờ họ chỉ lý khen khen Thiết trận chỉ lý mũ ý đại tớ nhô nhó tròn tớ thia Lúc này nói lúc này trò bà tua chứ do Ủa lý chạy họ chỉ lý vô là nhó tròn tớ nó thế nào Ta xuyên tớ Ủa đâu chạy mấy giá trị ta kia lì Ủa lý chạy lúc này trò bà tua Họ chỉ lý vô là nhó tròn hồ trẻ nó thia Ủa đâu nữ ý chê mà xó cờ cờ Trời Có chỗ đâu đã chi nà Đó cá lòi lò bù của bưa Của trình nhân do có Trời Chỉ chỉ quan trẻ thân dịch lâu lưu xua hồ Nếu chẳng chỉ đi tàu kê Giá khá là một trò bó tị lúc khỏi chú Ủa nhớ trò tìm một cậu trẻ tí Nếu thì đi thâu kê lúc giá hậu cho là tí thua Trò kia trò hồ khỏi chú Thâu nó chỉ lúc khỏi chú mà đi má mạn trò Chỉ lo tôi rù rù Kìa xíu lấy cha ta xuyên tàu Chai trong chỉ lấy nó lúc này suốt tàu kê Trò trong đạn ra cậu tu Chai mà lấy tì kia mùn chia Chỉ uất cha Trận chỉ lấy bọn gì lưu má mạn tàu kê Lo rổ kia trong đời ý sao Chạy thầu lúc khó chú Tứ chi tuột lo rù rù Sau đi chạy tứ yếu bọn gì lưu lúc trời mua lực tiền Gì lưu trực chỉ lấy không là tiền Chua lúc này khó chú tua kia Gì lưu Có chua lúc khó chú tua đã chứ nà Gì lưu Trận chỉ lấy mà trà nửa lúc to hậu lọn chia kia chạy Tư yo Của xa bác có Chúa có lỡ tờ chi xưa Thầu nó Ủa đâu chạy mấy giá trị ta kia lì Yêu lì chả tía hay yêu một dấu tam bảo lì nó Chạy thì lì thầu kia nửa lúc giá hậu trò cá lộn tí thua Trò cá một bỏ thành kia trò lúc khó chú Thầu nó chỉ lúc khó chú mà lên trả tua Bỏ kế rù rù Chạy mà lấy tiền chia một trò bó Tí tếp hàn trả chế nó ua chà Chẳng chỉ lấy bỏ tê cảnh tên chùa và đầy bơ tí lù lì Ta xuyên tớ mấy những ua đồ chạy bông xe ta Chạy thì lấy mà ua xe tớ khâu Tí lòn chia kia anh gì lâu nó ua chà Chẳng chỉ lấy do tí lúc này chạy mua lưu gọt thì Tên nhiên trả mấy những diệt gì tê Đến châu đun chia Nhưng chỉ thông lý tôn gì lâu giá ta thâu lò lý lò Ta xuyên tớ mà chỉ lý ô tô chạy ý chê mà những thả ta lý lò Nhưng chân mò nhông Xong lý tư ở cho sự cho hỗ trợ lý lộc tìa Dì lô Ô lý cha có gì một dấu tam bảo lý nó Ê dô ô lý cha đâu con à Dì lô Trận chỉ lý ô tí luôn nhận chơi mua luôn gì Chả rung lý Rồi tổ trai cân cầu thía Tư yo Của chỉ cho xí ninh xưa Có son trai của nó Dì lô Hải tổ tí cho lộ dì tìa xưa Ô tô trai hậu xưa mà những thịa bị bông Trai chuyện trai lì Tìa xì Trai là những chỉ cá sấu kia lì thía Vì dân trai trả tôi nè đã tua được họ bao Chỉ lý yếu một trai tổ nọ thia Trai chẳng chỉ lý rộng xa ý nhòa blia Nếu chẳng xa hay thì yếu ô lý cha Ấy thì lý khía đi cho cả một trái nọ Chỉ trai chẳng chỉ lý lại mua một ria rồi thì phân ra trái Chỉ chẳng bỏ mua ở bên lúc nẹp lọ tàu để nhớ đầu tí Trai thì lý xa kia đã truy tàu Dì lô Cô tự muốn cho chị nhòa blia của mà lý lọ nữa Cô yon ra có một thiếu Trời Trời
mà yên trên trái dịch lâu cơn cầu thì sĩ yếu chủ tàu luôn trên mua còn luôn thì có chỉ ta tự mua đi làm mà có cho tôi dự cho hồ chế này của tự một chút chua sẽ của trò cá lâu lỡ có yếu kia của một buổi giờ hả gì luôn cũng chỉ kia có một khó tư li giờ thì con trai trả cũng kia nó chỉ mơ tao sĩ cho là sĩ kia ít tài mất khi trong đầu lúc đua nó hỏi ít tài mà mất chia đâu có tua để có thể lên trên xe thì cũng chỉ kia có một giờ chuyện gì luôn chẳng chỉ lấy thì tôi nhìn riêng chạy thì lấy cho tao hồ đồ chạy thầu nó chỉ ô đồ chạy số cái tay số nữa thì lấy cho chua này do sĩ thì lấy món gì luôn do sĩ cho là sĩ做sĩ kia chạy thì lấy tao chỉ ít to cho một tròn dịch lâu tua do lên tàu chạy thì lấy sầu trần tao kê một tròn tàu lúc khó trông nữa thì lên thọ kia lúc này bao tàu đây lọ chỉ thầu chạy tàu là một do trong đời rộng nó nếu cô bỏ mấy lúc bon tổng của nhau chỉ để trong tàu to trên tàu nửa thì tàu kê một trong tàu lúc bon tổng tàu chỉ nửa thì một cái lúc là tàu đi cho là trò khứ kia trong tàu lúc bon tổng của đôi chó đi của nhau trong lúc là tàu hậu phong từ là một giò trong hồ chỉ ô lúc này xua trong lý dụ ta tỏ trò riêng ta chỉ chạy thì lấy cho chua chạy giò xì tự chạy lúc đua cho lọc khi kia trong tàu lúc này bon tổng chạy thì mỗi khi chua có chua không khó để có do để dịch lú chua để trường rong đi chạy ta tỏ sự cho gì nhất trong rong nó chỉ chạy thì đi sầu trình mà thâu ca sạ một sạ lọ chỉ chạy chỉ đi kia kia chỉ lòng một chạy chỉ yên chỉ tiền chia trong đặc quốc kia lì thầu nó chỉ chua luôn nhập vào tàu đèn đó thiên dị lô sầu tỏ nhất trong hồ chế lục sư trên dị lô tứ sầu nhất tỏ y nhỏ lia chỉ có chừng nó luôn nè xua đây rõ nhất trong rong nó qua trong dị lô có chuyện cho thơ cho đã gì có chuyện xa hai tiền chơi thầy chừng cho gì nhất trong rau tia trai có cho gì bỏ tao tao dị lô chẳng chỉ là hù chạy để sự ô ly cha họ chỉ nói chạy tê sang trấu tua lì chỉ chẳng chỉ là ô tròn dị lô bị mê xưa kia nửa thì là tí chú tỏ xì chỉ rong lê chẳng luôn chú rong lê chạy là cô chỉnh nhau tròn trấu chạy chỉ tao ta bỏ trên dị lô từ rau nhau tỏ y nhòa plia lúc này xuân đê sang trấu là cô chỉnh trấu ở trong nữ là có chuyện cho thơ đã trị thia tiệt gì thầu chó để ở nhớ trong lúc đầu tao để hồ ta kia ở trong lúc xua đèn tao chia kia là thầu nó trên gì lô mà đi trả kia tao hồ lò trời có chuyện đã chi na có cho gì bỏ tao gì lô hồ tê luôn nè xuân bầu tự trâu tiệt gì cho do uli cho đến chia to chỉ nó chạy lúc xua tay lì ở trong nửa mà đi bao tàu hay tiệt tàu lò trên gì lô thì đi sầu trần tàu kê tàu là một trong đội rộng nó nhớ trong sáng đầu rộng nó là những cái lì nửa chỉ đi tàu kê một trái kia ôi chà họ chỉ bỏ chạy nhớ trong họ tư rồi bỏ luôn nẹp vào tàu đây trò nhớ trong sổ lô họ bồn tông sư gì lô mà lên rừng chia nữ chỉ sáng chân kia lì nếu mà lên cá kia tỏ xí lọt chia nó ôi chà tỏ xí chỉ chạy cho mất khi cho lúc họ bồn tông tự sư thầu nó mà li qua trong gì lô bao khó chân trời thôi cho cô thầu nó
kế mò xia thì chỉ xia cần cầu nên chuyện chia này chỉ sáng chân kia li yếu li chạy tôi nên nửa lô chân chỉ li vào cho nửa tre lợn thì tia thầu nó chỉ tao kế mò xia chân chỉ li chạy là mò tao kế chỉ xia nửa chân nhẹ nửa lon chỉ có khó thế nửa lon chỉ mò chân chỉ li muốn bao tàu trời có một bình xử lý nó đâu cú lo chỉ lô xóa của cô chỉ nhìn rõ thông kia lô rộn tàuแต่เนี่ยลงช่องลงตรงไม่จอไหลแบบกันอยู่เลยยังโป๊ตอนสิโลตอกเลยชิเชื่อเทียใช่ที่คือเขียนเราหมูอีหนัวเปลี่ยบุรีจานูจึกจิเลจอกก็เราหมูชื่อเกี่ยวกับอะไรà, uli cha cô trực chỉ lấy trọ cá lò trừ trong đợt nó thế nào? Thầu nó mấy ô tô chạy mà chạy chỉ chạy, nửa thế này kia trọ cá lò mù. Ôi cha nửa, chẳng chỉ lấy trọ cá kia là một do trong đợt dịch lâu là lúc trẻ, chạy mà lấy mà tìm một chia nó ôi cha. Trận chỉ lấy bỏ tôi nè đu nhỏ sợ tí tô trâu to, qua trâu nửa mà bông xe tay phờ, thầu tôi nè tàu mà trả to hồ lon chia tôi đâu bỏ tọn chạy nó. lơ đã to, lịch từ của tàu ba của theo. Trời có chỉ nhỏ cả ư tê lù cho chê lời lỗ Chạy mà lấy tim một chia trong đã u can nó, qua trâu nửa mà bông xe lọt chỉ lo, tôi nè đã tuần tới có thử kia chỉ tê trong là nó bông cá, tôi nè đã tuần tới mà yên chỉ tàu kế yên chỉ kia li, chụp lọt thử kia rồi chạy cá lồng mù lực sư. Gì đâu, có thứ tuần một lời, thầu có thế à? Có sao chậu cũng trồng khá là nữa, có sao kể nhau từ có chừng một trồng có sao cá sao kể nữa. Rồi đi chạy kia bỏ trâu lò, nữ yêu chỉ đi kia đó cá là một chữ trong đã cá rõ sư. Ô tô chạy mà chạy chuyện chạy, nữ thì lấy tàu khu sẽ bụng một tin hình nhớ trong hố rõ nó là. Linh thứ của tàu ba của theo, nên linh thứ bọn họ của ba của theo. Chạy trường khu bỏ đi cha lò, rồi đi lỡ tới quả tê trê mà yên nhon trẻ tư tỏ sư. Nhưng chỉ một ý lần từ từ giữa tay chạy đi. Thầu nó chỉ chạy thế là kia cho chua là muốn cả kia cho hội lưu trệ. Ta xin tao chỉ lùa đâu chạy bóng xe tiếp thờ. Nếu đã tuần gì lô trực sống ít tù nè. Luôn xây mà tàu chạy chỉ tàu chạy lì. Trời có yên kia cũng chỉ điều cho cá là đó cùng nhau. Thầy mấy những trai chủ trai nếu thì lấy thâu cá chuột chua thì kia là một lần chỉ trai chẳng chỉ lấy kia một cá là để chế cho u trâu nó thì chỉ thổi một cái lúc họ trông nó uột chờ thua lúc chế mà nhưng bỏ nên đã tuần gì lâu sợ nhớ trong họ. Có yên kia cũng chỉ điều trời có kia cũng tư tao cho đua kia nào chiều Gì nữa, chị nhớ để của chuyện cho lũ trò trẻ nữa. Để xin này thế nào, nhìn nhau đi chị tao. Ê, tôi có trò của mù nữa. Thầu no mà những ô tô chạy mà chạy chuyện chạy. Nếu bỏ các ô ly chờ chỉ nếu thế này kia kia là một. Chỉ nếu chẳng chỉ là một bỏi cho niềm tông sư xưa nhớ trong ô giò hậu. ก็ยิงเกี่ยวกูจีเดียวใจก็เทียกูตื้อตาเทียรัวเกเราจีเดียว Thầy mấy những trai chuyện trai nếu thì đi kia là một bỏ cho niềm tông sư xưa nhớ trong ô giò hậu.
ta xin đâu chỉ chạy thế là kia rồi chua là muốn chơi cho nền tông trên nữ mà lấy tiền chia kia một đồ an tổng nó ôi chà nếu đã tuôn gì lô mà trực số tí tu luôn thì nhớ trong họ Trai, cái chuyện gây lớn thiệt cũ lâu mà. gì nữa có chỉ kia một cái đấy đen à quý chỉ cản thôi có mũ liền Trời, có chuyện muốn dành ư tê lù cho nó. có thứ tôi một lệ có thứ cũ thứ chuyện nhảy luôn tôi là có thứ cũ nhớ tàu kề rồi có chỉ kia có một đấy đen nữa giờ lên tàu chỉ nên đã tuần gì lâu mà đi lòng muốn chơi kia cho niệm tông nên đã tuần tàu chỉ hình chơi tôi muốn rơi rủ rủ đồ quá rồi chạy xuống cả nó có xuống cả nó chạy chỉ chạy hình nếu thế lý xuân nó sẽ có tàu tí tuổi nên đã tuần gì lâu bóng kia là một đồ án nó Con tàu của đã chiều. gì lưu mà những quả hành trì hệ nếu lưu số mà những rõ rung từ chạy mà những khẩu cho nền tông tới chua chỉ chua chỉ nhỏ tư dự to có luôn tù cài nên đã tuần để bây giờ kia một lần sư ta xin tớ ô lý chẳng gì lô chẳng chỉ lý trò cá giấy tư nè rồng rồng trò cá rồng ly thầu nữ trưởng quân ninh nho Trai có chuyện lu của lời lo có bò hay tia của lu con bò ly cha gây lo má gây lòi ư mùi nhó ok à nè nè đắt ủa có sao thì quý chủ chuỗi của yon tranh con đó lò hừ quý chỉ chuỗi cho khang thì yon tranh có cho lù đi à chị chạy từ nhỏ tò tò thọ luôn tụ từ bi ca bỏ kê mê mê đó là dì lâu mà lấy tiền tôi muốn ra chạy ý mua ổ rầu cơ trên nơi mà lấy tiền cho ca kia một lần chị chạy tôi ổ tiền nhớ tò tò thọ luôn tụ tôi bỏ kê ca đó là chị chạy thế lên mạng cái chua chua trong tờ trong tông tờ chạy ít chê mà yên chạy chìm chạy thì yên chỉ mua rõ kia lên là chạy thì lại ổ tia suy ta cho nửa lúc rõ thì nên giờ bệnh kia cho cá là một trâu bò thì nửa lúc rõ thầu no chỉ chạy tới khi kia là một trâu bò thì rõ thuần lừa một trâu nó khenตัวลูกขอต่อซื้อnó chừng chỉ lấy to kia trâu à ô luôn chơi một tuổi ta ô bà lo ô bà giàu wow trai có ly cha là na ô ly cha có lần thọ đó là nó chạy nhiều hú chạy là chạy anh chỉ tay li trên nương thế là một trà kia chạy sợ lò thầu no chỉ chạy nhẹ thế chạy chín cậu thế là mà nó sai chạy chỉ chạy thế là mà nó qua tí rong một việc kia trong nương nhẹ thế nửa gì sao cho tính mình na mò ôn để tao muốn gì lò đau đi ra tổ luôn cô nè mua đa cho cá lo chỗ cô nè cho cá lo tổ cô muốn trộn đi nhớ nó chạy lú xua thì ít chê mà yên tranh mỏi nhung rồi lên nữa mà yên chừng nên trái cho tôi nè đã tuổi nào mò chạy nè mà yên bông xuyên trên một tuổi ta chạy gì là cô ý dạng cầu thia thầu no trên cơ o lên chừng chỉ li tê là xuyên gì à
còn những chia cũ cũng những chia co nhưng xã chỉ cho li hai tiền dùng một tay giả tên mình của tôi giống trái tam bảo li nó我找你贴纸没人凑着才更高。知道了，真正大是那个这么着急能多能结束。头那只才子嘛你手正，kia cho cho tôi một chỗ tôi chỉ nên. Chỉ thầu tôi chỉ nên tôi cho, lâu thì li đánh tha cho chỉ biết quan nên kia ta xuyên tao. Rồi li tu nè đã tua nó, khó anh cho cá lò li nó lò, vì cho cái lú thế cho cái cho lú, nếu như chỉ cho chơi mù li, vậy thì nếu ta chỉ tao tu nên anh là tòn tao. Yêu linh tôi, bây giờ mới cho hồ kê, tôi có kia đi trong tàu tu nè đã tua thôi là mà. Cô chỉ muốn ít cho hồ kê theo. Yêu mỗi cái tụ tuôn đó lòng bề kia xuống lòng mà, ít cho hồ cho sinh cho nó lúc ôm bền đó là, chỉ nhớ đã tuôn đó nhưng cho cá lòng chia chỉ tao nữa là, thầu nó vậy tôi chỉ nên thì lý tao mới chạy luôn bề, lòng lòng một hồi thì lì nó, có tôi nhớ đã tuôn đó ít cho lòng muốn chia tao nữa là, chỉ chỉ lý thằng đó là, lâu chừng chỉ lý mới chạy luôn bề, lòng lòng một hồi thì lì nó là. Tiếc gì tôi này đã tua lủng con tờ cô chỉ có trò chơi chạy dùng gì ta bảo lý nó thiệt chỉ tỏ bên mòn tờ thôi giá tới trộn tu lỡ cho nên ở nhớ trò hồ rõ chẳng nói luôn này số bọn nè mà nhưng hù tao kê thông lỡ lúc rõ li có một đua khó tư là đời lo lòng mà lo do hay tia có chỉ lũ cụ là trai lúc này xua qua rồi lúc này xua gì nhưng trọ thông lỡ lúc rõ một cánh thầu trên trọ đồ buôn trả tên nhà cá chỉ tàu tu cánh thầu trên trọ đồ buôn trả tên tu rõ hoặc cánh thầu trên trọ đồ buôn trả tu cứ hà tu thia của trọ tên tín ninh của nhát trọ hồ rõ mấy những trai hình tên này mình nhồi dầu mấy những buôn chua cảnh ly thầu nó chỉ hai tên này ninh của tứ lầu là lo dành nho tư dự cho hộ trẻ sư giả lâu nô bông khó của trọng tù kiên tờ chỉ chúng một lệnh tư do cả tờ là một trò sáng đổ rộng nó đi lờ tiếc gì giờ do tiền dịch lô ở do lò khu chạy bộ đi chả lấy chúng một nô do lò trẻ tôi chạy đi lờ chỉ từ nho tàu in tàu tỏ cá nó lỡ lưu rò mà đi cho cá là nhon chia tỏ li cô thì lấy chuyện nó lúc này xua hù xua cuốn tàu là để tin nên mà đi cho cá cả tờ là một u mù nó chỉ lúc xì hở từ thầu lòn té tàu cầu lúc xong tàu cá nó thầu nó chỉ lì tức là yếu bọn nè nếu tức là mua ấy thôi mấy nhuận xài ở một lâu chỉ lúc xong tờ chỉ ta tàu dính dính lâu cơn cầu lì thầu nó chỉ lì luôn nên nhìn nhỏ cả xuyên luôn nhưng chỉ bỏ hai tiền tôi này đã tuần gì luôn tờ giờ cho cá lợn chia nửa lì lợ chỉ nhỏ mới nôn tờ thầu lì chẳng chỉ lì lòng muốn lì ra bỏ so nhá đồ buôn trả tê em ba do một tuần nà tuần nồng nó chỉ nơi tu bỏ nè chẳng chỉ lì lòng cho nơi thật thà
chỉ trừng chỉ li hai tàu ít lo hai tia Cái gì cô sa bảo hay tia ô li chạy cái thế li bảo bê na ê thầu có giờ lo xí lông bê hu hay tia li no cái lông bê cô ho hu li cha na thầu no chỉ trừng chỉ li qua trâu li bông xia tí nhọp lờ u li chạy nữ tu bọn nè họ chỉ li nông li nọ thia nữ thế li mà tì lo là u luôn hiện trên mùa luôn nhủ nhá con nè tên nè coi chỉ sao thả cho là trong đùaยังชื่อว่าลิจาลิลอมานี่ตื้อเท่าลอนเตล่ะยังชื่อมัวดาจีเลีย li trừng chỉ li show tí tê nữ trừng chỉ li xa xa trên nữ thì li là u tia mốc bịa kia trong nữ tu bọn nè giờ có sao bao chè linh tờ cú mà lấy kia đâu có để xí có chữ thoát chỉ đâu cú lá À, có gì, cô yên chỉ đâu có lên là mà tên này nó xứ thì đâu cũng lo mà giỏ cậu lúc xong thâu lò ổn tê của quê tao chỉ có của tao mới tụt lú thâu lò nữ mua lúng bề hoài tiền gì lú thôn tơ của chỉ do lì để xì của lúng bề hoài tiền chạy của thiên nữ yên sư lú hẹn yên sửa nô sửa mò tao là nhau ok là sư để xì thầu cơ chơi do ước đến tới yên chỉ sợ để thầu của đó các môn chuyện nữ trên nữ tôi tao chạy luôn tiền tế nó một lần Trên nè, xí lúc hành to lì trừng chỉ lì lừa lừa nữ thì lì tàu một chút cái nữ tụ bọn nè trên nữ thì lì màu tí rong dìa à yo con nè có thoát chỉ cho cú mà tới chú cho giá ta thâu lo là sư chẳng nói chỉ cũng mà có ý lên là sư lòng mà lo, giờ tiền nè xí lúc tam bảo lý con á ô lý cha, có chừng mình cho nó nhóc kìa nè lì ua chỉ tao tệ lì cha cho nên chừng chỉ lì lừa lừa chia thì xì có lên như chỉ bao lì hay tiệt cậu mua thả cho lì cho chừng chỉ lì ua đâu nên đã tuôn từ nó theo bao lờ chỉ nhớ trong hôn tờ lì trừng chỉ lì ế lì rất hẹp họ tao kể tôi một giờ gió hạ rộng ý nhuận nô chỉ thầu nữ tao kể là cho trong đời ý tôi cứ hạ rộng lên nữ xa xa chỉ nữ trừng chỉ lì rầu không là một đầu cho nên đê cho lòn gió mua thế cho là hầu chỉ thầu nữ trà kia nữ nó to hầu riêng một trong hộ tôi cứ hạ hầu nổ ua chà nữ trừng chỉ lì bỏ kỹ tôi nữ đua bỏ nè sợ nhó kia trong tờ nó rác cỏ thầu nó chỉ qua trâu lì pin trai bóng xưa kia ta xuyên tàu nếu mà lấy tì kia muốn chia kia trong rạc hô ca qua chà họ chỉ lấy chỉ bỏ ý tuần nên của nhó trong khó tư lì thầu nó mà như qua trâu lì trai truyền trai sợ do thì nhưng chỉ mỗi ý giả đã trì lì lộ chùa lì hậu nửa lúa xia chỉ tứ bỏ lờ nhưng ua cho nơi chỉ tàu lúa lì lờ trên nửa thì lì mà sầu tranh tì o kia cho cá là một trái lờ chỉ nhó kia trong mòn tàu sư thầu lì trừng ta tỏ bư trâu rò trên nửa trừng chỉ lì uế tôm bầu sủa hậu nửa tôi đan tôm bầu sủa hậu trên nửa trừng chỉ lì ôm bầu sủa cho cá bỏ nửa tôi luồng câu gì lô trừng xin gì lâu thế rồi rong câu cơn gò tiệt sĩ mua ý dạ của sợ lờ rồi do được chọc lo hậu trừng chỉ lì đỡ bầu chùa lì lú sĩ hở mấy thâu là nên tế lì lờ
có bốn gió cá cú là Dì lu, giờ có lò. cún chia có là to cầu lú sông nó thầu có cú cún chế có là có bộ cản cho cú mùa có bộ báo hay tia cú lú có thiên gió có chắp lờ liao Dì lu, cụ thọ gì à? Em chơi cụ yêu chỉ tao lấy có hai. yêu vì lý cha có chuyện gió cá có tay lưu là ló hay tia có dọn cho cú nhỏ mù ít gì nó nè Điều gì ta sẽ nói, cụ tứ một bọn nhẹ là. Chỉ ta là cụ tứ mới từ mấy nhỏ lực thia. Em chơi cụ yêu cho chỉ tao ngỡ chơi à? Linda lo Dì lu, có mù nữa. Ê, có chỉ thọ tỏ cụ lỡ. Dì lu mà lý ti là một dân chuyên chạy. Ổn tê thổ nữ ít chê mà lý gian trì mù lỡ. Thảo no chê lì mà lý trị thành cho cá lò. Lý bông xia mê mê lỡ, cho nữ tùm bầu xua nó. Sáng đầu rong chê tức bỏ bó kê. Cái em bùa chê tức ổn chuộc cảnh. Lý trưởng chê lì bỏ lý tu bỏ nìa, rau nhá trong tờ bông cha. Chê nữ thì lì tàu mô biếc hìa nữ tu đan tùm bầu xua nó, trâu nữ tu bỏ nìa. Và hai tiền nữ tu bỏ nìa, yếu sợ cho nữ nó. Nia yo đã chi li na che có e yo có nia bỏ cú cái trò nó tao thao lỗ xưa Chỉ cho linh tớ nà. tia lo có nia cú cái trò e có lúc lúc na cần che có là tao cổ sông đi à cho có dùng xe hình à Con nìa, con gà xưaอยู่kế lọ. Lý nhu nhu xưa. Thiên kình kình nó nữ tu bỏ nìa tên này lù chền tao lọ. Trên nữ trần chỉ lên thọ kỹ ra tàu. Tàu kế tôi một giết tàu trâu bó thì hạ rộng lọ. Thầu nó chế lì tôi một ế tôi nè chế tàu bó thì hạ rộng lọ. Chế thầu nữ tàu kế lọ cho chế rễ trong tàu chế. Ua cha nữ ở lúc họ mua trần chỉ lì bỏ kế đá vò, bỏ tròn luôn. Chế nữ trần chỉ lì to kia trong tàu lọ. cái gì có li cha rồi na Thầu nó chế lì tôi bỏ nè mà lì kia chua chua là một trà kia lì. Nữ mà những uốn chơi mùa tua ta lì. Nữ mà lý mô lý chế cho một cho lò sẽ lì bùi sở cho cá lò nó. Thầu nó trên nền lối xóa cư ở trong nền thiết gì nó. Cỡ thế lì kia chua chua là một sai. Thầu nó trên lì gì mà lý lò xua kia lì mệt tê. Ủa lì chà lì tôi chủ ô ba lờ. Tu chủ ô ba lờ. Thầu nó trên lì nè thế liệt gì mà yên bông xe hẹn. Tôi lên nìa trong cái linh to kia là một khẩn cầu lì. Lì tôi bỏ nìa chỉ ít chế nhưng tranh mò nhông lì. Nụ trực cho lên chia lì. Nhưng xa chỉ cho lì hay tía tù nên. Thầu ta kỳ nó ở trực cho lên nhỏ tù dè. Quá chả trả nó ở trực sĩ tua lờ. Ta xin tao nếu mà lì xa cho kia lì tôi bảo xua. Ô lì mô biết kia nữ thầu ta kỳ nó. Chỉ lì tôi bỏ nìa mà lì mô biết kia lì tôi bảo xua tan thò. Trong nền thiết dìm luôn. Chỉ lì gì mà lì kia chua chua tôi một hồ dĩ nên. Chỉ thầu tôi dĩ nên tuột cho. Nữ trừng chỉ lên rừng chia lì y chê. Thế lì luôn trời mùa. Chỉ nữ mà lì hải trâu lỡ hay tìa. Chả rung lì nữ tua chỉ rung lì tê lì thơ. Rung lì nữ tuôn trụ lì trâu cho mù lọ. Nè cả chỉ một sĩ bán bà chua chua. Ê cú yếu ổn nên cho cá một cho nó tuôn trụ lì cho cá lọ. Yêu hai tìa chừng chiếc anh trả nó thịa. Chạy trả yếu một trâu chỉ tao nó tuôn trụ lì cho cá lọ lực sư. ถอนนอเจลีตัวป้อนเนี่ยมาลิเขียจูจั่วละมูชาย Thầu no chế lì mà li khai trâu lỡ hay tia. ใช่จ้ะอยู่หมดเจ้าจะต้องหนูตุ้งจูปลีจะก้าหลอ Có nìa, con gà xưaอยู่kế lọ. อยู่หมดเจ้าจะลีตัวป้อนเนี่ยมาลิเขียจูจั่วละมูชาย Có
chỉ lấy cho cú ti u nhớ rê trôn tờ mà lấy tua xí bám bà chút chua tên này tự nên thầu no chỉ tôi chỉ nên thì liền chỉ uốn nên kia ta xuyên tờ dù uốn nên một chậu lì tôn rụp lì cho cá lò nhỏ cho hồ san rùa dân hậu mấy cho trâu tủ cơn cầu tên này hoa chùa mấy nó chỉ nó li thầu nó chỉ tôi chỉ nên thì lấy tàu tàu kể một chuyện chia chỉ tôi chỉ nên chẳng chỉ lấy tôi một bỏ ó tôi nên nên chỉ có tôi nên tàu mấy suy tôi tệ trợ tàu kể một li Mến thái có cho lì cho cá mù mò cho lo nhưng chỉ tao li à tôi tao cho lúa ok là hay tia giờ nhau ok một tay thì nếu có chúng ta cùng một xứ Ê có tôi chỉ cho nên rồi nè có sao yếu có xe lì có mà giờ cô tôi đã lời lo cô lúc xe luôn trừ nhưng chừng lúc nửa liệt cô thọ co cháu là thấy ok thế nào nửa tin chuột tệ ta xuyên tàu có cho tôi chỉ nên mà thâu kia tổng tệ nó thầu nó chỉ tôi chỉ nên mà lấy thành cho chua nữa cho hư hùa mà những ô tô tôi này đã tuôn từ lúc trên thiệt thành đó cho bó tỏ nó ô tô nửa mấy chỉ mỗi rõ kia lì lọ chỉ tôi chỉ nên chẳng chỉ lì lọ thành cho chua ý nhỏ ra khởi công nửa thì mà khai kỹ luôn nè trong tôi lọ cho sát sổ nền nó chỉ chừng bỏ lì tu mến thai mà cô khu lì hén cơn cầu lì Có vấn đề của Có sát cho cùng mô nữa Cứ gì chỉ thòng gì lâu tao bỏ đi nó ta chỉ nửa chẳng chỉ lấy xả u xả nó non tao ở trong nửa tu xia nửa chẳng chỉ lấy xả thầu là Thầy Có trả cá mù nơ Có trả cá mù lúc có bọn nìa thế có mình xanh gờ Cú yêu chỉ yêu của lúc xia lờ Chê tiền nó ý chuyện ăn nền đó lo nhau ok à do có chuyện lúc cũ chế mà lo xin chi cho phá lì tiệt cô thọ gì à yên chê cô yên cho có một chuyện to vì do hai tia có thứ chuyện nên là nên thiệt đa nhìn nhau kể chuyện to cô chừng chúa nè chúa gì yo sai sửa chừng chúa của bọn nè thế cô tu mấy nhọ cô tu sẽ hẹn thì sĩ cô yo cho chị tao lỡ chê em muốn giống con nữa gì luôn thầu no chỉ tôi chỉ nên mà lấy lòng thọ cái lì sát tệ cậu yêu cho cá là một trâu sầu da chén nó chị tao là cô sĩ cô lấy tàu tàu thâu là ta sĩ nó
Cô chỉ chua lúc rồi yo cho u cho cá mù lờ. Dì lâu chẳng chỉ lên rừng truyền có ó nhòa lên. Và chẳng nhỏ cho hồ san rùa yên hậu. Nữ thế liệu tia ủ. Sợ giờ tiền nữ ít chê yo mò nhám bộ lý cha. Nữ thế liệu tia sầu tranh. Thế mà lý lọ hài trong có ó lên hay tia. Do linh đời chê, cũng mà lý cho nè, cho cá. Điều sĩ mến thai. Có trong mò nhà hành lý. Giờ có trình sĩ có lý tôn gì theo. Trái trả, yếu mò tê giả đã chỉ dùng trong co. Tê mình nó trừ sĩ vì do cụ sư. Sợ yếu trong lý cha lò. Cụ yên giàu xí à. Chỉ thầu hai ta lên tờ, dì lâu thì lên mà sĩ tan cho nữ cháu hư khua. Và chừng chúa nhớ cho họ nữ nôn chúa chế. Chừng mấy tôi ném vòng vài đơ bao chi trong tờ. Trên nữ mà lấy chế tệ là một chúa kiên cỡ o lên là một. Trên nữ thì lấy tông mong cỡ o lên. Cho là một trong tờ lũ trọng tu. Và sĩ chùa trong tờ sát chúa yên thì xá giả chênh. Chỉ thùng cỡ lọt cho. Dì lâu ít chê chẳng chỉ lấy vào lò kia cho họ à. Dì lâu, có bố lý cho, có bố chẳng tao nè. Dì lâu mà lấy ô tia trả tao hồ lòn riêng cỡ ôn lên. Mà lấy cho hầu khía trong cỡ hai tiền nữ chịu ô lý cha nó. Rông lên nữ sĩ tan cho nữ lý tu. Cho bê cho các lọ cho trong tử nó. Ta sĩ nó trên nữ chỉ chú ý lâu rồi lý lọ. Trên chuyện tế tổn đề nó. Trên nữ tuôn chủ bì dối ya một tan cho. In chế yo cho cả một thơ thiên gì chỉ tàu là. In ở chỉ chúa ý tuôn chủ bì. Ý tụ đua ý tụ sư. Nhớ họ tư môn gì lý lọ. Dì lưu. Ú lý chạy có chắc hiệp cô. Ú lý chạy có yo là ú lý nó. Có thóp lọ mù nơ. Giờ giờ thì cụ yon cho có một chỉ tàu là cụ trưởng xa có tàu một thở thiệt đùa có một tàu ý luôn nền rồng nhớ trâu phá lử tìa dì luôn trên riêng chạy chị chỉnh chỉ liệu cho nơi cho cô mua đâu vào từ lần tố nữa sắp luôn nơi mà lấy chế tê là một lử chạy sắp luôn chị mà lấy hai trâu chạy hay tìa Cụ dùng xía ủa cho cá tông chỉ có. Giờ lúc xí hở ý nhục lia xứ lò. Bảo lý nó xứ. Cụ dùng xía lò. Canh thầu chế luôn tu nhưng chỉ có ư lò dùng lý nó. Có thiết cụ đành tờ chế lò dùng lý nó. Anh chế nhớ cho phá lử tìa. Có dù chỉ tông chỉ cụ lờ. Ta xuyên tơ trên dịch lâu ít chê chẳng chỉ lấy chi đơ bao chê chẳng chỉ lấy dàn chi kia ta xuyên tơ chạy mà lấy ti là môn chia rồi bỏ tới niệm mong đơ bao chê già một trò bó sổn tu lực sư Dì lâu, có sao mùa. Cụ lũ có chạy. chỉ tôi chỉ nên mà lấy tàu kê là mong bùa kia chạy xa sư bư thế lên mà hai đôi chạy hay tìa Tu có chỉ cho tu xia. Chỉ ya nên để tớ yên lo rong đi nó. Mua, ư cho cá mù ngò. Có bao nhiêu thế có tu mê nhua có trường tao có. chỉ chạy thì lại ô tia ủ chạy áo lúc của mua cả chỉ bún trò nữ mà đi trô mua là muốn chia lúc này trong tôi chỉ nữ thì lại tàu ô xía cho cá là một trâu sổ nành nó thầu no chỉ nữ lúa chế ô nhớ trâu sổ nành nó mà đi chỉ thành cho cá lò nữ áo lúc của mua chỉnh cho xí là lần tố nữ áo sáp luôn nhưng tụi xía cơn cầu
chọn được cho cái lâu nâng thiết đa ui yo shi lâu chỉ tao giá ta thâu lò quý chữ lâu co để xuyên chơi giá co theo cú y chuyện ca để tao niệm gì là ok ê tiền nó thì lấy chỉ khi tao thọ nên sợ đờ bà nhảy like theo subscribe cho cụ thia 我找到